This gives you your moisture, tons per hour. That's tons per hectare. That's how many I've already stripped it. Doing that lap there, I've done 8.9 tons already. 8.9. Yeah, so. 9 thu hoạch được 9,8 tấn rồi ạ. Nó sẽ nói cho mình 9,8 tấn luôn. Đấy là hai cái máy tính. Two computers there, yeah. Yeah. Both of you in here, so I will imagine, because it's about stubble on the side there a bit. So that's all right, we'll work it out. Yeah. He wants to sit there so he can see better. So you see, like between that drive and about the trees here. Yeah. Let's get away from the trees. So it's harvesting already. Wow. They go in. Cô có thấy nó đi vào không? Nó đang đi vào cái máy. Cái gì? Những cái hạt này anh ấy cấy là nó đang đi thu hoạch những cái lúa mì này nó chui vào cái máy là cái đang gặt này. Yeah. Maybe Dad can see that. So it's doing 3.3 tons a hectare at the moment. Yeah. Người ta nó gọi là cái